Dòng không? À, chỉ cần mỏng đúng không? Chả mỏng, quay được cái đùi xem. Mỏng nữa đi xem nào. Đây, thế này chưa này được rồi. Cái mỏng nữa, cái này thôi chứ. Cái này được rồi. Nữa mà vẫn vậy được như vậy á. Vẫn là xay ở dưới này mỏng. Anh đã xong cơm chưa? Cái này được rồi. Muốn mỏng thì lại thêm xay về Thế cái anh này. gọi cái gì nhỉ? Là ok mà. Đây là cái xoài này. À vâng, thì anh xem đi. Bây giờ cái này được chưa hả chị? Được rồi. Em thấy nốt nhé. Mà thế này lát nó to này lúc mà mình làm cắt tô. À, cái này là tô mình tạo phôi đấy chị ạ. Chắc mình tạo phôi như nào? Mình tạo phôi nào nó ra như thế. Đúng rồi, đúng rồi. Cái lá xoài thì mình làm một